Hãy tưởng tượng bạn đã sống trong chiến hào hàng tuần, có thể hàng tháng. Xác chết của các đồng đội, bạn bè, anh em của bạn, vây quanh bạn. Mùi thối rữa bốc lên, nỗi đau mất mát của bạn thật khủng khiếp. Nước mưa đã làm cho mặt đất nơi bạn đứng trở thành bùn dày đặc. Bạn lạnh cống không thể chịu nổi, và nó sẽ diễn tiến như vậy trong một thời gian dài. Bạn đang mắc kẹt trong một cơn ác mộng. Địa ngục trần gian. Với sự tham chiến bởi kẻ thù và đồng minh của bạn, bạn đang chiến đấu trong cuộc chiến tàn khốc nhất mà thế giới từng chứng kiến. Cuộc chiến tranh thế giới thứ nhất. Nhưng bạn thức dậy vào một buổi sáng và mọi thứ đã khác. Hôm nay bạn rời khỏi chiến hào. Bạn thoát khỏi mùi của cơ thể thối rữa. Bạn thả đôi giày đầy nước mưa vào bùn đất để chạy trên cỏ bằng chân trần. Bạn đặt xuống và nhặt một quả bóng. Bạn ngừng bắn vào kẻ thù của mình và thay vào đó, bắt đầu bắn vào cột gôn của họ. Đó là một phép màu trong ngày Giáng sinh bởi vì hôm nay bạn không chiến đấu. Bạn đang chơi bóng đá với những người mà lẽ ra bạn phải ghét nhất trên đời. Đôi khi thực tế còn xa lạ hơn cả hư cấu. Vào ngày 25 tháng 12 năm 1914, có một lệnh ngừng bắn tạm thời trong Thế chiến thứ nhất, và những người lính đồng minh từ Anh đã chơi bóng với những người lính Đức thay vì thực hiện nghĩa vụ chiến đấu đã tuyên thệ của họ. Khoảnh khắc này rất đáng chú ý vì nhiều lý do, nhưng điều gây chú ý đối với tôi là những gì những người lính đã làm trong ngày đình chiến ngày Giáng sinh của họ. Họ đã chơi thể thao. Ngày nay, Thế vận hội Olympic vẫn mang các quốc gia trên thế giới lại với nhau, trên tinh thần cạnh tranh lành mạnh. Tại sao chúng ta yêu thích thể thao đến mức sẵn sàng bỏ qua những khác biệt cực đoan nhất của mình để tham gia? Có thể đó là vì chúng ta muốn cảm nhận được đỉnh cao của chiến thắng, mà không sợ hậu quả của việc thua cuộc. Khi những người lính thi đấu thể thao với nhau, họ có thể hào hứng với khả năng chiến thắng, mà không phải lo lắng về điều gì sẽ xảy ra với mình. Quả thật, vũ trụ này được tạo ra không phải để làm hài lòng chúng ta, nó luôn là một cuộc đấu tranh ở mọi khía cạnh. Cạnh tranh tồn tại ở mọi nơi trong tự nhiên. Đó là sự sống còn của kẻ mạnh nhất đối với hầu hết các loài, kể cả con người. Nhưng với thể thao, chúng ta đã có thể tạo ra sự cạnh tranh thân thiện mang lại những lợi ích gần như giống nhau mà không gây ra hậu quả chết người. Khi hai con bò được hút đầu vào nhau, một trong số chúng hầu như luôn thập thiển bỏ đi với một số thiệt hại về thể chất và lâu dài. Nhưng khi hai vị vua đối đầu trong một ván cờ, điều tồi tệ nhất có thể xảy ra chỉ là cái tôi bị bầm dập. Nhưng điều này không giải thích đầy đủ tại sao chúng ta thích thể thao. Bởi vì không giống như cờ vua, hầu hết các môn thể thao đều đòi hỏi thể chất, và đặc biệt là với các môn thể thao đối kháng, các đối thủ có thể rời đi mà không chỉ là khập khiễng. Nếu cạnh tranh thân thiện không phải là lý do, thì tại sao chúng ta yêu thích thể thao? Giống như hầu hết mọi thứ, có lẽ thuyết tiến hóa có thể cho chúng ta manh mối. Sức mạnh là rất quan trọng đối với con người nguyên thủy. Kẻ mạnh có nhiều khả năng sống sót hơn và điều này khiến họ trở thành bạn tình hấp dẫn hơn. Đây là điều mà các nhà khoa học Andreas Gierloch và Siegfried David đã sử dụng để cố gắng giải thích tại sao chúng ta lại bị thu hút bởi thể thao. Họ gợi ý rằng thể thao thể hiện những đặc điểm mong muốn về mặt tiến hóa ở người bạn đời thông qua thể thao. Tham gia thể thao về cơ bản là cách chúng ta khoe bộ lông công của mình. Bây giờ, mặc dù tôi không khuyến khích rằng chúng ta chỉ vung gậy hay đá bóng để chứng tỏ giá trị của mình với một người bạn đời tiềm năng. Mặc dù có một số bạn nam sẽ đồng ý rằng việc mình đang chạy trên sân, mà có Bruce của mình đang đứng ngoài sân cỏ cổ vũ, điều đó có thể gia tăng 200% sự nhiệt huyết của bạn. Nhưng một số bạn có thể đồng ý rằng việc giữ cho thân hình cường tráng đó không bao giờ gây hại. Và thực tế đó được chứng minh bởi khoa học. Năm 2004, các nhà nghiên cứu đã tiến hành một nghiên cứu và phát hiện ra rằng, cả nam và nữ vận động viên đều thành công hơn trong việc giao phối so với những người không phải là vận động viên. Và trong số tất cả những người đã đọc nghiên cứu đó, gần như không ai ngạc nhiên với những kết quả này. Lý thuyết này giúp giải thích tại sao các môn thể thao thể hiện những đặc điểm khao khát mãnh liệt nhất, lại thường phổ biến nhất. Đó có lẽ là lý do tại sao bowling và bi-lắc trên sân cỏ vẫn chưa thu hút được nhiều sự chú ý như bóng đá hay bóng rổ. Mặc dù thuyết tiến hóa giúp chúng ta hiểu tại sao chúng ta quan tâm đến các vận động viên và chơi thể thao, nhưng nó không thực sự giải thích lý do tại sao chúng ta thích xem họ. Và để làm được điều đó, chúng ta phải bỏ qua bản chất thể chất của thể thao. Bởi vì khi chúng ta không gây chiến với nhau, có thể chúng ta yêu thể thao vì câu chuyện mà chúng tạo ra. Chúng ta trao cảm xúc của mình cho trò chơi với sự không chắc chắn về kết quả của nó. Tiểu thuyết cũng cho chúng ta trải nghiệm tương tự. Chúng ta không biết nó sẽ kết thúc như thế nào, và vì vậy có một cảm giác phấn khích khi tìm hiểu. Với thể thao, chúng ta đảm bảo sẽ có một trận chung kết hoành tráng không được xác định trước và
Do đó, sự hồi hộp có thể lớn hơn nhiều. Chúng ta có thể bị cuốn vào một cuốn sách hoặc một bộ phim và quên rằng, kết thúc đã được xác định, nhưng nó sẽ không bao giờ có cảm giác kết thúc mở như một trò chơi. Cho dù đó là việc những kẻ yếu hơn đánh bại những người khổng lồ. Thể thao hầu như luôn có một câu chuyện. Nếu đội yêu thích của chúng ta giành được giải thưởng cao nhất, chúng ta coi tất cả các trận đấu trên đường đến vinh quang là một cuộc diễu hành chiến thắng. Và nếu họ không lọt vào vòng loại trực tiếp, thì những chiến thắng không thường xuyên được coi là thành tích vượt trội của một đội đã xác định thua. Đó là những gì được gọi là story bias, định kiến về các câu chuyện chúng ta diễn giải mùa giải như một câu chuyện mạch lạc. Lý thuyết dựa trên câu chuyện này, giúp giải thích lý do tại sao mọi người thích một trò chơi. Vậy tại sao thể thao lại đặc biệt như vậy, so với một bộ phim truyền hình hay một bộ phim bom tấn? Khi hầu hết mọi người nói rằng họ yêu thích thể thao, điều họ thực sự muốn nói là họ yêu thích một đội hoặc cầu thủ cụ thể. Hầu hết mọi người sẽ không xem bóng đá nếu đội yêu thích của họ không thi đấu. Thay vì quan tâm đến những gì toàn bộ môn thể thao đang làm, mọi người thường đầu tư vào các cầu thủ, các đội bóng và văn hóa xung quanh tất cả những điều đó. Kết quả là, hầu hết chúng ta xem thể thao vì muốn thấy đội của mình thành công. Người hâm mộ thường đầu tư vào đội của họ, về mặt tình cảm và thậm chí cả về tài chính. Các nghiên cứu đã chỉ ra, rằng những gì diễn ra trong một trận đấu có thể ảnh hưởng đến mức độ cortisol và testosterone của người hâm mộ. Nó có thể kích hoạt cơ chế chiến đấu hoặc bỏ chạy của chúng ta, khiến nhiều người trong chúng ta quyết định nên là hét, hay tắt nó đi, thậm chí đập cả TV trong sự ghê tởm khi đối mặt với đội yêu thích của mình thua một trận đấu lớn. Sự gắn bó của chúng ta với một đội rõ ràng có tác động mạnh mẽ đến cơ thể và tâm trí của chúng ta. Các nhà tâm lý học đã nghiên cứu kỹ về fandom. Fandom được hiểu là một cộng đồng được lập ra bởi những người có cùng sở thích, sự hâm mộ, yêu mến và ủng hộ cho một thần tượng, nhóm nhạc, nghệ sĩ hay người nổi tiếng nào đó. Và phát hiện ra rằng, sự gắn bó của chúng ta với một nhóm có liên quan nhiều đến bản sắc. Ý thức về bản thân của chúng ta bị bao bọc trong quan niệm của chúng ta về việc chúng ta là người hâm mộ, fan. Khi hầu hết mọi người nói về đội bóng yêu thích của họ, họ sử dụng đại từ chúng tôi, và chúng ta, ám chỉ họ là một phần của tập thể. Đó là lý do tại sao chúng ta có thể rất xúc động trước chiến thắng, hay thất bại của đội mình. Chúng ta thậm chí có thể cảm thấy như, niềm tự hào cá nhân của mình đang bị đe dọa. Nó giống như chúng ta đã thua, hoặc chúng ta đã thắng. Nhưng fandom không phải là tất cả về chiến thắng hay thất bại. Nhiều người trong chúng ta không bỏ đội yêu thích của mình vì họ thua một trận, hoặc thậm chí vài trận liên tiếp và ngay cả đội bóng của mình xuống hạng. Chúng ta vẫn trung thành vì chúng ta cảm nhận được sự kết nối xã hội từ nó. Những quyền thương mại franchise không giành được nhiều thành công bằng cách thúc đẩy ý thức cộng đồng đó khi giành chiến thắng. Đặt trọng tâm vào yếu tố xã hội của thể thao lên trên cảm xúc đi kèm với chiến thắng có thể giúp một đội kinh phí thấp giữ chân người hâm mộ. Chicago Cubs đã không giành được World Series trong hơn 100 năm và hiếm khi lọt vào vòng loại trực tiếp. Tuy nhiên, câu lạc bộ vẫn có một lượng người hâm mộ hùng hậu ngay cả trước khi họ giành chức vô địch năm 2016. Tại Wrigley Field, người hâm mộ đến vì cảm giác cộng đồng và bầu không khí cổ vũ, ngay cả khi viễn cảnh chiến thắng chỉ là một giấc mơ. Sự nhấn mạnh xã hội này cũng tốt cho lòng tự trọng của người hâm mộ. Mặc dù đội của bạn không giành được chiến thắng lớn, nhưng bạn vẫn có cộng đồng để kết nối, cổ vũ cho cùng một đội, cũng gắn kết chúng ta với gia đình và cả những người xa lạ. Khi bạn đến một quán cà phê xem bóng đá và nhìn thấy ai đó mặc cùng chiếc áo đấu với bạn, gần như đảm bảo rằng bạn có thể tiến lại gần họ và có một cuộc trò chuyện hiệu quả. Nhóm của bạn là một cửa ngõ để liên kết với những người khác. Không có gì ngạc nhiên khi việc đồng cảm với một nhóm có liên quan đến mức độ cô đơn và xa lánh thấp hơn, cũng như mức độ cảm xúc tích cực và lòng tự trọng tập thể cao hơn. Hầu hết chúng ta phát triển gắn bó với các nhóm mà gia đình và bạn bè của chúng ta ủng hộ, và thường là nhóm mà chúng ta đã lớn lên cùng. Khi chúng ta trưởng thành, việc đi xem một trò chơi có thể mang lại cảm giác hoài niệm và xúc động đến bất ngờ. Trải nghiệm này có thể mang lại những ký ức đẹp đẽ của thời thơ ấu, cảm xúc của những người thân yêu có thể đã qua đời hoặc những người bạn mà bạn không gặp thường xuyên. Nhiều người trong chúng ta không thể rũ bỏ mối liên kết bền chặt mà chúng ta có với đội bóng yêu thích của mình, ngay cả sau khi chúng ta chuyển đến gần hơn với một tổ chức đối thủ. Sự gắn bó của chúng ta đã được củng cố từ những trải nghiệm thời thơ ấu của chúng ta, và những mối liên kết bền chặt này không thể được nhân rộng một cách dễ dàng. Đó là lý do tại sao việc cố gắng cổ vũ cho một logo hoặc màu áo mới có thể khiến bạn cảm thấy trống rỗng và thất vọng, ngay cả sau những nỗ lực mạnh mẽ để thúc đẩy sự quen thuộc. Vậy tại sao chúng ta yêu thích thể thao?
Chúng ta có thể không bao giờ biết chắc chắn, nhưng có một điều chúng ta có thể tự tin nói rằng, nó liên quan nhiều đến bản thân chúng ta cũng như những gì diễn ra trên sân. Chúng ta muốn thành công, chúng ta muốn được khao khát, chúng ta muốn có ý thức cộng đồng và chúng ta yêu thích một câu chuyện hay. Cuối cùng, nó có thể chỉ là một trò chơi. Nhưng không phải bản thân cuộc sống cũng chỉ là một trò chơi hay sao?